Cách trộn đất đơn giản, trồng cây gì cũng tốt, không cần phơi, không ủ, không chờ, đặc biệt là không tốn nhiều chi phí. Mọi người đã biết cách làm chưa? Xin chào mọi người, để có được một vườn cây sai chịu quả, cây lúc nào cũng phát triển xanh tốt thì cái khâu làm đất là cái khâu quan trọng nhất. Cây có phát triển tốt hay không hay gặp nhiều vấn đề thì cũng bắt nguồn từ đất, vì đất là nền móng tốt thì cây sẽ phát triển tốt. Với những bạn mới bắt đầu làm vườn chưa biết cách làm đất và xử lý đất chưa ổn định thì mọi người không thể trồng cây được, cây gặp rất nhiều vấn đề, chết cây, cây èo ọt, vàng lá, chậm lớn và trái không được nhiều. Phân chuồng và rác nhà bếp chưa ủ hoai mục và chưa xử lý sạch mầm bệnh, độ pH đất quá thấp hoặc quá cao thì cây cũng không thể phát triển tốt được. Tất cả kinh nghiệm làm vườn thì mình cũng đã làm thành video và chia sẻ trên kênh của mình. Bạn nào chưa biết thì cứ hỏi mình gửi link qua cho mọi người xem. Để không bỏ lỡ những video mới thì mọi người nhớ nhấn nút đăng ký kênh, bật thông báo lên để khi mình ra video mới thì YouTube sẽ gửi thông báo đến cho mọi người. Rồi giờ thì mình sẽ bắt đầu vào nội dung của video hôm nay. Cách làm đất hôm nay thì rất tiện cho những bạn ở vườn, những bạn ở thành phố cũng làm được luôn, nhưng hơi cực hơn chút xíu. Hơi bất tiện chút xíu nhưng không sao, vẫn làm được. Hồi trước mình trồng cây ở thành phố Đà Nẵng mình vẫn làm đất theo cách này. Đầu tiên thì mình sẽ gom lá cây khô trong vườn để chất thành một đống và ủ cho nó mục ra thành mùn hữu cơ. Mình để cho lá cây nó rụng tự nhiên và nó mục từ từ thì nó sẽ lâu hơn so với mình gom lại thành đống. Khi mình gom lại thành đống vậy thì phân hữu cơ nó dễ mục hơn so với mình để lá rụng tự nhiên trong vườn. Và những cái đống lá cây này nó nằm ở đây nhiều tháng, nhiều năm, biết bao nhiêu mùa mưa tưới qua đây rồi. Những cái lá nào nó nằm ở giữa và nằm sát đất thì nó tiếp xúc với đất và độ ẩm nó sẽ hoai mục từ từ. Nhìn tổng quan từ trên xuống dưới thì mọi người thấy cái lớp trên cùng nó vẫn chưa mục vì nó không được phủ kín bởi cái lớp lá bên trên. Và cái lớp lá trên cùng nó cách xa với độ ẩm nên nó rất khó hoai mục. Khi mà mình dỡ cái lớp lá trên cùng rồi thì mình xem cái lớp lá ở giữa và cái lớp lá bên dưới nè. Cái lớp lá ở giữa thì nó cũng đang bắt đầu hoai mục và càng xuống dưới càng sát mặt đất thì cái lớp lá đã hoai mục hoàn toàn thành phân hữu cơ. Mùa mưa thì cái đống lá cây này nó sẽ hoai mục thành phân hữu cơ nhanh hơn so với mùa nắng. Mùa nắng mỗi lần tưới cây mình đi ngang cái đống phân hữu cơ này thì mình cũng tưới nước sơ qua cho nó có độ ẩm thì nó sẽ nhanh hoai mục hơn. Và sau khi mình ủ được một thời gian thì đây là cái lớp mùn hữu cơ nè. Cái lớp mùn hữu cơ này mình đem bón cho cây hoặc là đem trồng cây thì cây sẽ phát triển rất là tốt. Rồi giờ mình sẽ hốt hết cái đống lá cây này, hốt từ trên xuống dưới luôn. Mình đem về vườn và chuẩn bị trộn đất để trồng cây nha. Gom mùn hữu cơ xong rồi thì mình qua đây xúc thêm một ít phân bò nữa. Phân bò này thì mình đã ủ hoai mục và xử lý sạch mầm bệnh rồi. Cái hôm mới về đây mình có mua 140 bao phân bò không có nuôi bằng muối. Con bò mà nó ăn muối thì mình dùng bón cho cây thì cây nó không có tốt. Và phân bò để ủ phân thì mình phải chọn phân tươi thì cái hàm lượng nitơ mới cao. Phân bò này ủ nó cũng mất thời gian lắm chứ không có nhanh được. Để vài hôm nữa mình rảnh mình làm video chia sẻ mọi người cách ủ đúng kỹ thuật nha. Mình phải ủ phân bò đúng kỹ thuật thì cái phân bò nó mới sạch mầm bệnh và nó hoai mục hoàn toàn thì cây nó mới hấp thu được và nó phát triển tốt trên cái nền phân bò này nha mọi người. Mọi thứ mình đã chuẩn bị xong, bây giờ mình bắt đầu trộn đất nha. Và cái chậu ghép này người ta đã đục lỗ thoát nước sẵn rồi. Chậu nhà mọi người chưa đục lỗ thoát nước thì mọi người nhớ đục lỗ thoát nước nha. Đầu tiên thì mình cho cây gỗ đã gần mục vào trước, cây to vào trước và cây nhỏ dần từ từ lên trên, và phía lên trên mặt là mình cho cái lớp mùn hữu cơ thật là mịn. Cái chậu đất này sau khi mình trộn xong mình sẽ trồng cây liền, cho nên mọi người phải đảm bảo là cái nguyên liệu mọi người cho vô là đã gần như là hoai mục. Những cái cây và những cái lá khô mình bỏ vào trong cái chậu này nó cũng đã gần hoai mục rồi mọi người. Nó đã rớt xuống đất rất là lâu rồi nhưng vì nó chưa tiếp xúc với đất nó chưa mục thôi. Nhưng khi mình chạm vào cái cây mình đã thấy cái lá nó đã mềm ra rồi. Nó đã có quá trình phân hủy rồi chứ không phải cây tươi nha. Nếu như mọi người dùng lá cây tươi lá cây vừa rụng xuống mình cho vào mình ủ liền thì mọi người phải có thời gian ủ. Vì những cái lá cây này trong quá trình phân hủy của nó sẽ sinh ra một lượng nhiệt rất là lớn làm ảnh hưởng tới rễ cây. Còn những cái lá cây này nó rụng lâu rồi, nó đã gần hoai mục rồi thì nó không còn sinh nhiệt nữa. Nên mình cho vào là mình trồng cây được luôn. Bây giờ mình sẽ đạp để cho cái mùn hữu cơ này nó giã xuống. Mùn hữu cơ này mình có nhiều thì cho nhiều, có ít thì cho ít. Mình cho khoảng nửa chậu.
Và một thời gian nữa khi cái mùng hữu cơ này nó hoai mục hoàn toàn thì chậu đất mình nó sẽ xẹp xuống. Cho nên khi đổ đất vào trong cái chậu này mọi người đổ đầy luôn nha, đổ đầy trừ hao, một thời gian nữa nó sẽ xẹp xuống đó. Sau khi mình đã cho một lớp cây gỗ bên dưới và một lớp lá to lên trên rồi thì tiếp theo mình sẽ cho đất mùng hữu cơ vào. Cái đất mùng khô là mình hốt ở trên khô, còn cái đất mùng có màu nâu thì mình hốt cái chỗ có độ ẩm. Và cái lớp đất mùng này mình sẽ trộn chung với phân bò. Mình dùng khoảng 60 đến 70% đất mùng, còn khoảng 30 đến 40% thì mình dùng là phân bò. Ngoài phân bò ra mọi người có thể dùng bất cứ loại phân chuồng nào cũng được. Phân dê, phân thỏ, phân gà. Phân nào mà đã hoàn toàn hoai mục và đã ủ sạch mầm bệnh rồi thì mọi người cứ cho vào trồng. Bây giờ mình sẽ trộn đều lên, mình trộn cái lớp bên trên thôi, mình trộn cho mùng hữu cơ và phân bò được hòa quyện lại với nhau. Còn cái lớp lá cây bên dưới mình cứ kệ nó, không xới trộn gì hết. Hàng ngày mình tưới cây á thì cái lớp lá cây bên dưới nó sẽ hoai mục hoàn toàn, một thời gian nữa thì nó cũng mục mịn ra như cái lớp bên trên vậy đó. Sau khi mình đã trộn cho nó hòa quyện rồi á thì mình sẽ dàn cho cái mặt chậu được bằng phẳng ra. Những cái lá nào to còn nằm phía trên thì mọi người vùi cho nó xuống dưới. Để trồng được cây dưa, cây cà vào trong cái nền đất này thì mình sẽ nói sau nha. Giờ mình sẽ nói cây rau trước. Nếu như mọi người trộn đất này để trồng cây rau thì bây giờ mọi người có thể gieo hạt rau hoặc là cho cây rau vào trồng được rồi. Với những loại rau có bộ rễ khỏe, mình không cần xử lý đất, mình vẫn trồng rau được, như là rau cải ngọt, cải xanh nè, rau muống, rau dền hay là cây đậu bắp thì cái bộ rễ nó cũng rất là khỏe, và còn rất nhiều loại rau khác nữa. Còn nếu như mọi người vẫn muốn phòng bệnh cho cây thì mọi người có thể dùng viên sủi Nanogo nè, hoặc là nấm Trichoderma tưới qua một lần, rồi ngày hôm sau mình gieo hạt hoặc là trồng cây vào luôn. Chậu đất mình trộn để trồng bí thì nó cũng hay có bệnh với bộ rễ, nên mình có sử dụng qua nước viên sủi Nanogo để mình tưới sơ qua. Viên sủi này mọi người mua về thì hòa nước tưới liền cũng được, hoặc là mọi người sinh khói để cho nó ra được nhiều nước hơn, để lợi hơn đó. Cách sử dụng viên sủi và cách sinh khói viên sủi này thì mình cũng đã có video chia sẻ rồi. Bạn nào chưa xem, chưa biết video đó ở đâu thì nói mình gửi qua cho mọi người xem. Và khi tưới viên sủi này vào trong đất thì mọi người nên tưới lúc chiều mát. Qua một đêm dài không có nắng thì vi sinh có thời gian chui vào trong lòng đất và phát triển sinh sôi nảy nở, nhân đôi mật số. Và ngược lại, nếu như mọi người tưới nước viên sủi này vào buổi trưa nắng thì khả năng là vi sinh sẽ chết rất là nhiều. Rồi với những cái nền đất mà mình trồng cây trước đó, cây đã bị héo xanh hoặc là bị tuyến trùng rồi thì mình không xử lý theo cách này được nha. Mà mình sẽ xử lý thêm một bước nữa là phải dùng thuốc. Vì là viên sủi Nanogo hay là nấm Trichoderma thì nó cũng chỉ có tác dụng phòng thôi chứ không có tác dụng trị. Khi vườn mình đã có những cái bệnh như vậy rồi thì mình phải dùng thuốc mới đảm bảo được nha mọi người. Và nếu như cái lá cây của mình nó còn tươi, nó chưa mục hoàn toàn như cái lá cây của mình thì mọi người cần thời gian phải ủ thêm. Nếu như mọi người không biết chắc là cái chậu đất của mình trộn vậy đã trồng được chưa thì mọi người có thể kiểm tra. Để kiểm tra coi cái chậu đất mình đã trồng cây được chưa thì sau khi trộn đất xong thì mọi người tưới nước cho nó ướt từ trên xuống dưới đi. Tưới nước thường cũng được, tưới nấm Trichoderma hay là viên sủi Nanogo gì cũng được. Sau khi tưới xong thì mọi người lấy bạt trùm kín lại cho nó hầm hơi bên trong. Rồi ngày hôm sau hoặc là 2 hôm mình mở ra, mình cho tay vào trong, cho giữa vào trong cái lòng đất của chậu luôn. Mình kiểm tra coi trong đây nó còn nóng không. Nếu như nó còn hơi ấm ấm hoặc là nóng nhiều thì đó là dấu hiệu lá cây hoặc là phân chuồng của bạn nó chưa qua quá trình phân hủy. Nếu như cái chậu đất mình nó còn nóng như vậy thì mình không thể gieo hạt, cũng không thể trồng cây vào. Cái chậu đất mà nó còn nóng vậy thì mọi người đậy bạt lại và tiếp tục ủ cho đến khi nào cái chậu đất nó hết nóng, nó mát hoàn toàn rồi mới trồng cây vào được. Mình cứ tưới nấm Trichoderma hoặc là viên sủi Nanogo mình tưới xong mình lấy bạt mình trùm kín lại. Vài ngày sau mình thấy cái chậu đất mình nó khô thì mình sẽ tưới nước cho nó giữ độ ẩm. Khi nào có độ ẩm thường xuyên thì nó mới hoai mục nhanh được. Còn cái chậu đất mình nó khô thì nó khó hoai mục lắm. Cứ thỉnh thoảng tưới nước cho nó một lần và trùm kín lại, khi nào nó hoai mục hoàn toàn và nó không còn nóng nữa thì mình sẽ trồng cây vào được. Trong quá trình làm nội dung có gì thiếu sót hoặc là chưa hài lòng thì mọi người có thể đóng góp ý kiến với phần bình luận, mình sẽ khắc phục trong những video tới. Mình xin cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video mới đầy đủ và chi tiết hơn.